Trên cho em lên đầu cho. Trên cho em lên đầu đi. Cho em lên đầu đi. Cho em lên đầu Cho đi. Thuận lên đầu tiếng nói sân khấu nè. Nè, kinh nghiệm là lúc đang chơi không có đổi nhạc. Đổi nhạc là nó sẽ có những giai đoạn lắng, chuyển nhạc. Rồi bắt đầu, xin mời. Top 10. Mấy chữ. Top 10 đẹp nhất bông sen. Top 10. Top 10 đẹp nhất bông sen. Ok. Tháp 10. Cái tháp. Đẹp nhất bông sen. Đẹp nhất bông sen. Top 10 đẹp nhất bông sen. Top 10 đẹp. Đẹp nhất bông sen. Tháp 10 đẹp. Đẹp nhất. Đẹp nhất bông sen. Bông sen. Yes. Tháng 10. Tháng à. Phạm luật rồi nha, vậy là phạm luật nha. Top 10 đẹp nhất bông sen. Rồi tiếp tục. Chơi cho mấy coi. Đầu nó để trang trí. Rồi, bắt đầu. Con cá rô nhảy trong rổ rột rột. Con cá rô nhảy trong rổ rột rột. Ok. Come here, baby. Bấm kia kìa. Con cá rô con cá rô nhảy trong rổ. Nhảy gì? Nhảy trong rổ rột rột. Ok. Con cá Rô. Nhảy vô rổ. Nhảy vô rổ rột. nhảy trong hay là Nhảy vô cái rổ. Rột. Đâu phải nhảy trong đâu. con cá Con cá rô rô. nhảy trong rổ. Nhảy Trong cái bô. trong Trong cái bô. rổ. Cái bô. Con cá rô Nhảy trong rổ. Rột. Con cá rô nhảy trong rổ. Rột. Con cá rô nhảy trong rổ. Rột. Con cá rô nhảy. Con cá rô Trong nhảy rổ. trong rổ. Rột. Lạp bập. No. Con cá rô nhảy trong rổ. Rột. Lợp bợp. Rột á. Giờ chốt đi. Con cá rô nhảy trong rổ. Rột. Rồi. Rồi bây giờ quay lui đi. Bắt đầu. Không có đổi nữa. Không có đổi nữa. Rồi. Em quay lại. Mình về. Mình có nhớ ta. Mình về mình có nhớ ta. Mình về mình tắm cho ta. Rồi được rồi. Đúng rồi. Mình về mình có nhớ ta. Ok. Về mình tắm ao ta. Ê, Mình về Mình. tắm ao ta. mình về mình có nhớ ta. Mình về mình tắm ao ta. Mình về. Ủa về nè. Mình về mình có nhớ ta. Mình tắm ao ta. Về Mình tắm ao ta. về mình về. Mình đi. Mình về mình có nhớ ta. Mình về mình phê. Đúng mình Yes. phê mình có nhớ ta, đúng rồi. Mình phê. Mình có nhớ ta. Mình phê. Mình có nhớ ta. Mấy chữ mình về mình có nhớ ta. Nó nói là mình phê mình có nhớ ta. Ủa, đúng không Nó nói mình phê mình có nhớ ta. Cái cánh trong lăng kinh đó nó ăn gian quá, chịu không có nổi đó vô. Nó nhìn vô kiến nè. Đằng nào cũng còn từ từ cũng làm hết hả? Thuận nó nói chuyện to mà. Rồi. Bắt đầu. Em Diệu Nhi. Nhìn mặt. Rất baby. Ok, go. Nhìn mặt rất bay. Quay lẹ đi ông ơi. Bảy chữ. Ok. Diệu Nhi. Nhìn mặt Rất rất baby. ok. 7 chữ. Diệu Nhi nhìn mặt rất baby. Diệu Nhi nhìn mặt
Nhìn mặt. Nhìn bằng. Rất. Bằng cái con mắt. Rất baby. Cái con mắt. Diệu Nhi nhìn mặt. Cái con mắt. Nhìn mặt. Mặt nè. Rất. Baby. Con mắt. Baby. Yeah. Diệu Nhi. Nhìn mặt. Rất baby. Diệu Nhi gì? Nhìn Con mắt. nhìn mặt. Mặt. Rất baby. Diệu Nhi nhìn mặt. Rất baby. Diệu Nhi nhìn mặt gì? Rất Baby. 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 Diệu Nhi nhìn mặt rất baby. Không có cái chữ đó. Không có chữ ẹ. Cái chữ ẹ là không có. Diệu Nhi nhìn mặt rất baby. Đó, nãy chốt vậy đi. Đúng chưa? Đúng. Mệt mỏi. Cuối cùng Trời ơi, rất là lớn, chị muốn điếc luôn. Muốn điếc. bấm số tay lại cho chị. Xong chưa, mọi người xong chưa? Rồi. Chưa? Rồi. Đau tay em chỉ vừa thôi. Cũng vừa. Quên! Quên! Masio hát rất phô. Masio hát rất phô. Masio hát rất phô. Masio hát rất phô. Ok. Em. Basno. Hát. Rất phô. Phô. Yeah. Có cái từ nào có nghĩa. Basio hát Basno hát. rất phô. Rất phô. Mấy chữ? Dễ. 5 chữ. Dễ. Basno hát rất phô. Yeah. Tôi chơi cực quá là có 2 điểm là phải được 3 điểm. Quá chứ không mệt chị? luôn á. Hai Hai điểm là đội. biết điệp viên của bển rồi. Hai đội hiện tại đang huề nhau 8 điều. Điệp viên bên đây mới đúng. Và ở vòng thi cuối cùng này tình hình đang rất là căng thẳng bởi vì hai đội đang ngang ngửa nhau. Ở phần thi bóng bàn ngày hôm nay chúng ta có một cái luật quốc tế rất là đơn giản. Thi đấu đối kháng theo 3 cặp. Tức là mỗi cặp sẽ làm sao để cho quả bóng bàn của mình không rớt bằng cách tưng. Nhưng mà mỗi lần tưng là phải một mặt khác nhau. Mặt đen, mặt đỏ, mặt đen, mặt đỏ, mặt đen, mặt đỏ. Ai làm rớt trước người đó thua. Ai giữ được bóng lâu hơn đồng nghĩa là thắng. Và 3 cặp đối kháng. Bây giờ chúng ta sẽ bắt cặp. Ok. Theo Diệu Nhi nghĩ là bạn có thể chiến thắng được ai ở trong 3 người này? Thuận. Lỡ có thua không có nhục phải không? Đúng rồi, để bị chửi. Còn chị? Ai cũng được, tụi em đi. Em thích ăn thua với Lan Trinh lắm đúng không? Thì để em chơi với Lan Trinh đi, để hai chị em hiền hòa tụi tôi chơi với nhau. Rồi, xuất phát cùng một lúc, ai rớt banh xuống đất trước là người đó thua. Hai đội, bắt đầu. Rồi, bắt đầu. 3 1, 2 3, bắt đầu. Tôi không ngờ chị Ba bán bánh trộn nhà tôi bán được ơi, được. Yeah. Thôi xin lỗi. Bây giờ trách nhiệm là của hai người. Cố lên Miko sẽ thắng lại Basno. Bạn nghĩ tôi làm được sao? em thắng luôn thì chị khởi đi. Các bạn thân mến, như các bạn cũng đã biết, tôi đến từ Nam Mỹ, Colombia. Ngày hôm nay tôi thách đấu với Dương Quá. Còn tôi chỉ là một người đàn ông nội trợ ở nhà với cái biệt tài là chiên trứng. Thế thôi. Bây giờ bạn là đàn ông, bạn thách, bạn chấp tôi đi. Chấp làm sao? Bạn cưng trước 10 cái rồi tôi vô. Cưng trước 10 cái thì vô. Lỡ bạn vô chậm thì sao? Đúng 10 cái tôi vô. Hồi rủ tôi rớt trước 10 cái thì sao? Thì bạn vô. Thì đâu có Thì dám. bạn chấp. Tào lao. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Ủa đâu cần thi nữa. Thi đi, thi cho Vui vậy thôi đúng không? Khoan, bắt đầu. Rồi 2, 3. Giỏi quá Tình ơi.
Tháng danh dự. Tháng danh dự. Đang không có tập trung vậy. Bây giờ nè, có nghĩa là đội tôi cũng đã gác được 1 điểm rồi. Ok. Bây giờ cái phòng thứ 2 nó cũng hơi khá cam go bởi vì nó cũng hơi hên Thi xui. đôi. Bây giờ là chúng ta sẽ thi đôi. Môn này Có nghĩa là mỗi một đội sẽ cử ra 2 ứng cử viên sáng giá nhất đấu với đội đối phương. Rồi bây giờ Trinh với Thuận là thi Sáng đôi. giá nhất rồi. Là hai mình thi nhau luôn hả? Mày đi đi. Bây giờ là đội đi. Bà là đỡ nhất ở trong cái nhóm này rồi đó, bà hiểu không? Thuận biết chơi nè. Thuận Không biết chơi được, không biết chơi. Tôi không ngờ là Thuận cao to vậy mà không biết chơi thể thao luôn á. Có vô bàn đàng hoàng nha. 1-0. Tiếp, muốn giao không? Là mình thả nó xuống. Xuống cái bàn. Được không? Là Đang bây giờ thắng đó. em bỏ xuống cho nó tưng rồi em mới chạy rồi. Đang thắng, thằng thắng vào tiếp. Ra đáng thử là chơi sao vậy? Sao không đỡ đi mày? Ủa tưởng nói chuyện Nhi chơi. Không, chị Tường chỉ đang giao ăn thì chỉ làm Trời tiếp. ơi, lúc nào cũng ghi hình, lúc nào Ok cũng ok. ghi hình. Chúng lúc nào cũng tập trung. 2-0. Chắc này điểm tuyệt đối quá. Đứng sát nhau đỡ đi chứ đứng đâu phải. Không biết đánh thiệt. 4-0 rồi nha. Đánh nhẹ thôi. Đó, đúng rồi. Đúng rồi. Là tới 11-0 là thắng á hả? Cái cuối cùng. Hên quá được một cái rồi. Bây giờ giao banh là phải giao làm sao cho người ta không lấy lại nha. Em vẫn chưa có cơ hội chạm tay. Chưa sao bộ luật rồi. Động lực rồi. Nhẹ đúng rồi Miko. Nhẹ thôi. Nhẹ lại. Đó. Rồi ra ngoài. Ra ngoài. Ra ngoài. Quá cô ơi, cố lên cô ơi. Ra ngoài. Đã đến lúc em ra tay chưa chị? Ra đi em, ra đi. Em ra đi. Nhẹ thôi em. Quốc. Hay quá. Là em thua hả? Đủ rồi. Đó, đúng rồi. Không, mình ấy á, mình ấy á. Đáng đỡ nha. Đó. Bây giờ chị nè, rồi tới em sau nha. Hay quá Tường ơi. Gì? Bỏ, đúng rồi. Nhẹ thế là được rồi. Hụt nha, không phải em hụt á. Hai một chỉ phải tạo không? dáng cho vui thôi. Đi. Nó hụt rồi, hụt quá, không phải, không đúng, không phải. Ôm trốn cho người ta trốn ở đây mà. Cố lên Miko. Cố lên. Đúng rồi. Chết rồi, bỏ. Nè, phải coi nha. Là sao? Được, 4-2. Bỏ. Nhẹ thôi, nhẹ. Đi, Quốc. Hay quá, bỏ. Đánh thôi. Ủa em đánh cầu lông rồi. Em đánh cầu lông. Đánh xong cái gì ra cho tôi đánh. 6-2. 7-2. Miko, đẩy Thuận ra luôn đi. Bỏ. 8-2. Biết gì hết. Tắm bà. Cảm ơn chị cả thả lắm. Đúng rồi. Đi. Chị Cà Hùa quá các Tường ơi. Nhẹ thôi. Bỏ luôn, bỏ luôn. Bà cứ nhắm chuyện của chị Nhi cho tôi. 8-4. Nhắm tôi hả? 8-5. Nhắm Diệu Nhi á, nhắm Diệu Nhi á. Lỗi nha chị Tường. Em là sao Để chết giành đi. em thì phải đánh chứ. Em mà còn không chịu đánh nữa.
Nhi. Rồi ra ngoài rồi. Dính sao Hay quá. Cố lên đi Nhi. phải đi Đi. Cố lên nè, mình có cơ hội thắng què đó. Rồi em ơi. thua cái ván này là phải đánh ván thứ 3 đó. Không 8 điểm cuối chị giao qua một cái là ăn rồi. Nhi. Số mũi, bị số mũi á, chạy cái mũi ra giật mình. Rồi. Yes. Đó, thắng Yes. chưa? Hay không? Thắng rồi. Anh cố gắng lắm rồi. Vậy là cố gắng lắm rồi. Đánh đi. Anh chưa đi. Sao biết hay vậy trời? Nhẹ, hai mình chơi nhẹ thôi nè. Nhẹ nhàng. Gì chơi kìa vậy? Quýnh ra đi. Gì đánh? Nhìn cái bóng nó ghét quá, mà đánh không? Nhanh lắm. Wow, 8-2. Dạo banh đi Thanh. Đã được. 8-3. Niềm hãnh diện của nhóm mình đó. Mình đang thắng mà. Sao Thanh hay vậy? Rồi quyết định luôn nha. Quyết định đi, lẹ đi. Rồi lẹ đi. Đó. Rồi xong. Tổng kết điểm ở vòng lúc nãy là 8 đều. Và qua bên đây thi bóng thì bây giờ sĩ số đã là 11-8 nghiêng về đội của Diệu Nhi. Bây giờ đội của Diệu Nhi là đội chiến thắng. Và bây giờ chúng ta vẫn còn một cơ hội nữa cho Thuận Nguyễn. Bởi vì nếu như Thuận Nguyễn tìm ra được điệp viên ở trong biệt đội 6 ngày hôm nay thì bạn có thể trở thành người chiến thắng. Bây giờ tới này là tới tiền bạc. Và bây giờ đó, chúng ta sẽ cùng nhau tới vòng Lót mắt. một ngày chơi rất là vui bởi vì chúng ta được tham gia với hai gọi là Tuyển thủ. bạn trẻ rất là nhiệt huyết, rất là năng động. Ngày hôm nay là được vào trường học để thấy được khả năng của mỗi bạn nó như thế nào. Một người thì với một cái hình thể to lớn thì chơi bóng bàn dở ẹt, một người với một cái khả năng hình thể tuyệt vời thì tả cũng dở ẹt. Nên ngày hôm nay rất là vui khi gặp gỡ được các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tiến tới vòng lật mặt. Ở vòng này chúng ta sẽ cùng nhau tìm ra được điệp viên của chương trình ngày hôm nay. Người điệp viên là người biết hết tất cả những câu trả lời và được ban tổ chức cung cấp hết tất cả những kiến thức cũng như là những cái lợi thế để cho chơi ngày hôm nay. Lúc này hiểu được chưa? Dạ hiểu rồi. Thuận thì chắc chắn là hiểu nhanh rồi. Sợ bạn này thôi. Em hiểu rất nhanh. Ở vòng này thì chúng ta có một cái phần thưởng rất là dễ thương. Đó chính là phần thưởng của chương trình là 1 triệu đồng, trích từ 100.000 cá xê của mỗi người ở đây ra, cộng với 400.000 của ban tổ chức. Nếu như chúng ta tìm được điệp viên, chúng ta sẽ có thể lấy trọn cái phần đó đem về. Và bây giờ là đội của chúng tôi là đội chiến thắng. Chúng tôi sẽ bình luận mẫu để cho bên những cái người mà mới đó. Rồi bình luận Ok. đi. Ok, thì ngày hôm nay chúng ta tới bây giờ thì em vẫn chưa tìm ra được điệp viên. Bởi vì ngày hôm nay chơi là khả năng của hai chị em mình quá tuyệt vời chị ạ. Đó thì, Đủ khi em này nhau nữa. còn cái người đồng đội của em ngày hôm nay em không biết dùng cái lời nào để nói. Nếu như điệp viên là bạn Thuận thì chúng ta có thể dễ dàng gạt bỏ, bởi vì bạn ấy không làm được cái gì hết ngày hôm nay, chỉ đứng cho đẹp đội hình. Thì điệp viên có thể nằm trong 1, 2, 3 chị Tường là chắc chắn không có rồi. Sao hả? Tại vì cảm giác, linh cảm, thần linh mách bảo tôi biết cái điều đó. Ồ, nhưng mà lúc này là mình hết là đồng đội nhau. Hết rồi, bây giờ thì cơm Ủa? áo gạo Rồi em tiền, hiểu rồi, đây rồi nè. ok em hiểu. Ủa, như giờ mới hiểu hả? Dạ, Em chắc chắn là thật sự bây giờ em hiểu hết luôn. Hiểu rồi. Rồi thì em đang nghĩ là 1 là Diệu Nhi,
với cái sự ngu ngơ của cô ấy thì cô ấy cũng có thể dễ dàng được gài vô làm diễn viên. Đúng. Chị Thanh, Lan Trinh thì chắc không thể rồi, bởi vì xịu nện ngày hôm nay là cái một cái phong thái bữa giờ của cổ rồi. Chị à, để chị đây. Tôi thì tôi cũng nghĩ như vậy, tôi cũng một trong hai người đó thôi. Nếu Diệu Nhi thì cô ấy đã xuất sắc bởi vì cô ấy rất là ngu ngơ. Dùng cái sự ngu ngơ của người chiến thắng đó. Nhưng cô ấy cũng đã rất cố gắng khi mà rồi cố gắng lắm, cũng có thể là cô ấy đó. Em có một sự nghi ngờ nhẹ cho chị Miko Lan Trinh. Lý do em thấy chị hôm nay chơi rất là quyết liệt chứ không phải là như vâng, em thấy chị rất là quyết liệt. Tại vì lần đầu tiên em chơi chung chị mà. Lần đầu tiên em gặp chị ở ngoài mà ở ngoài. Dạ vâng. Em không thấy lúc chị quyết liệt còn ghê gớm như thế nào nữa. Quyến rũ lắm. Gì hả? Cái miệng nó tém rồi. Tới bây giờ vẫn tém mà. Tém. Rồi ra sao Thuận? Đối với Thuận thì Thuận nghĩ là chị Cát Tường hoặc anh Bajo. Bởi vì nãy giờ hai người nói nhiều quá. Ủa tại sao? Tại vì hai người nói nhiều vậy thôi hả? Tại vì hai người nói gì? Đâu tới cuối giờ nghe có gì không? Còn chơi cũng đơn giản mà. Tiểu cũng đơn giản. Tại vì nãy giờ hai người này lúc nào cũng chủ động cho mọi tình thế hết trơn á. Còn mình là tụi mình, nhóm mình là nãy giờ thua nè, trong nhóm chỉ có Thanh là giỏi nhất thôi. Thôi, nói chung là Thanh cũng chơi rất là ok. Nhưng mà Thanh không phải điệp viên. Điệp viên là một trong những người ở đây. Oh yeah. Hãy nhìn được bắt chị. Em thật run quá nè. Hôm nay những cái rất tình. Mình phải phát sáng lên. Hôm nay đã trở lại để tất cả các vòng. Cái vòng mà vô mà xin số điện thoại chung với là Diệu Nhi á, có một điểm rất là nghi ngờ. Tại sao bạn vô sao? Bạn xin ra rất sớm mà chạy cái rẹt ra giống như là tự ghi số điện thoại xong rồi nhảy ra. Thua rồi. Bạn Nhi có thấy chọn đúng người không vậy? Đúng rồi. Vậy là ông nói một mình mà. Không, có bạn gái của bên nữa. Đi nhanh rồi, đi nhanh. Nhi ra rồi. Nhi ra rồi. Ai ra trước? Nhi. Không hề. Con bên ngoài sẽ quay lại. Sau khi tất cả những người bạn thân thiết của tôi ở đây phân tích thì tôi nghĩ là Diệu Nhi. Vậy là em mất bao nhiêu tiền rồi mọi người? Mất mà 1 triệu rồi đó. Mất triệu á, Tiền áp xe em bị mất 1 triệu rồi hả? có những cái như sau diễn ngố mà ngố quá, hiểu không? Tôi không nghĩ là có một cái người diễn viên gì mà không phải Nè, để cái này là một cái phân tích nghiêm túc. Bởi vì thật ra là Diệu Nhi từ trước tới giờ là một người rất là nổi danh trong giới game show. là ngố hả? Là chơi chưa bao giờ thắng một chương trình hết. Vậy hả? Đó là một cái sự ngu ngơ mà từ trong tiềm thức đưa ra. Nhưng mà nhờ cái sự ngu ngơ đó có thể nào biết đâu được cô ấy qua mặt chúng ta. Nhưng mà tôi nói mấy ông sai lầm rồi, mấy ông thấy chưa? Mấy ông quá sai lầm khi chọn tôi, thấy chưa? Tiền giờ sao chia nhiều quá hả? Chia nhiều quá trời ơi đất luôn à. Em mệt mỏi quá à, tự nhiên à. Mệt mỏi quá à. Không muốn gì. Sĩ Thanh. Diệu Nhi. Chị không muốn chia tiền. Chị bà Tư ghi tên bà luôn vậy bà. Diệu Nhi. Anh lấy lại 100.000 nhiêu hay biết nhiêu? Ủa không phải hả? Cát Tường. Rồi đó coi. Diệu Nhi. Rồi con ba rồi. Chia tiền đó, không phải ghi nó hết thì phải ghi qua Sĩ Thanh đó. Rồi ok, hôm nay cho tôi kéo đi. Đây là hình nó khác quá nè mọi người. Khác quá, Khác mới in. à. Mới nó không có giống như Cái hình hồi đó giờ tụi mình quen á, mấy mọi người ô cái tóc này chắc có khi nào Thuận Nguyễn không? Thuận Nguyễn. Miệng chu chu nè, miệng chu chu. Đâu làm cái miệng chu đó coi. Cái nè. Làm cái miệng chu đó coi. Em định là em lấy lên được 100.000 em đó lại á hay Đúng gì? rồi. Thật ra- Em thề luôn là em đọc kịch bản em chả có nhớ cái gì đâu. Nói thiệt có em chơi Có một điều thế này, có một điều rất là hay. Suốt 2 năm qua, khách mời mà làm điệp viên chưa ai bắt được cả. Ủa vậy luôn á hả? Chính là người đầu Thiệt không tiên. chị? Bạn chính là người Bạn đầu dở lắm tiên luôn á Nhi, bạn dở mà là khách mời bị cả làng bắt. Thật ra là chị Thường là chị cũng thương tình, chị không muốn nhiều người chia cái khoản đó quá, cho nên là Mấy ông hại tôi lắm. Lúc gọi điện thoại cho tôi nói sai rồi, đừng có chọn em, chọn người khác đi. Em nói vậy luôn á chị, nó đừng có chọn em.
bị lộ liền. Ác với tôi lắm. Nhưng mà chương trình cho bạn biết điều gì nè? Đưa hết kịch bản cho em nè. Kịch bản Em sao? đọc 2 lần luôn cũng không nhớ. Đó, thấy chưa? Tôi nói Diệu Nhi đọc kịch bản 3 ngày sau mới nhớ. Hôm nay trời mưa đổi trò chơi nữa chứ đâu phải là đơn giản đâu chị. Trời mưa đổi trò chơi hết vô nhà chứ bộ. Chứ đâu phải là chơi bóng bàn đâu. Đúng là trò gì? Đi chơi đá banh. Trời ơi, chơi đá banh là Thuận thắng rồi. Có Thuận hơn này. Cái này kịch bản là tùm lum tà la đấy nè. Không phải biết hết đâu nha. Có cái câu mà phim gì đó, gửi có 5 phim à, ra 10 phim. Cái gì đâu thay đổi. Trời đất ơi, ai mà biết đâu, bóc đồ ra bóc thăm tùm lum tà la, nói chung nó không có trúng ở trong kịch bản hết trơn á. Thôi được rồi. Giúp em cái gì? Cái giúp em cái gì đây? Đó, đưa hết cái kịch bản đó mà không nhớ được cái gì. Không có nhớ, lâu lâu lén coi mà cũng không được gì. Đóng Coi đi. phim này là 5 phim. Em nhớ mãi một câu trong kịch bản thôi. In đậm màu đỏ đó chính là hãy chọn chị Cát Tường và anh Bát Chô vào đội của mình. Nguy cơ thắng rất cao. Lại ra. Cái gì? Nguy cơ thắng rất cao. Phải chọn 2 người này. Vậy thì thật Em ra nhớ mãi cái đó thôi, còn mấy cái kia em không nhớ Anh nổi. ơi. nếu mà như vậy á, Anh ơi, vậy hai đứa mình đau khổ quá. nếu mà nói Chương như trình đó vậy chị, á, chương trình đó. Không ngờ. nếu mà nói như vậy thì ban tổ chức đã giúp bạn Ban quá tổ nhiều. chức đã đánh Bạn giá. không cần phải nhớ kịch bản nữa, bạn đúng Em là không cố gắng nữa đâu. Rồi, Cảm bây ơn giờ bạn. thì bạn hãy bầu cho 4 chúng tôi. Hãy để Thuận bầu đi. Bầu nè, Để Thuận bầu đi. Em hãy bầu một người đội trưởng trong 4 người này cho tập tiếp. Một người đội trưởng đó. Hay bầu chị. Ủa gì vậy? Trời ơi, Bảo Cương. Nghĩ đi. Người quá thân thuộc. Nghĩ đi.